Trung Quốc giờ đánh, Đài Loan nói coi chừng hậu quả thảm khốc. Lãnh đạo Mỹ Nhật cam kết bảo vệ Senkaku trước nanh vuốt thù địch. Phát hiện gây sốc, Trung Quốc đã dự trữ bộ xét nghiệm PCR vài tháng trước khi Covid-19 bùng phát. Cựu thư ký cảnh báo ông Trump sẽ phục thù nếu thắng cử năm 2024. Taliban tuyên bố tiêu diệt hang ổ IS ở Kabul sau cuộc tấn công nhà thờ. Iran phóng pháo khi bị tố mưu sát doanh nhân Israel. Mưa ngập lở đất liên hoàn ở tỉnh Cam Túc, Trung Quốc. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Liên quan đến vụ 56 chiến cơ Trung Quốc áp sát Đài Loan hôm thứ Hai ngày 4 tháng 10, đạt mức cao nhất từ trước đến nay, cả hai bờ eo biển, Mỹ và cộng đồng quốc tế đều đang dậy sóng, tranh cãi và đề cao cảnh giác. Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc, vừa có bài viết sặc mùi thuốc súng. Đã đến lúc nhắc nhở thế lực ly khai ở Đài Loan và phe cánh ủng hộ họ, nguy cơ giao tranh là có thật. Tờ báo cho rằng sự bình yên ở eo biển đã hoàn toàn bốc hơi sạch sẽ chỉ trong vài năm gần đây. Giờ đây, đảng Cầm quyền Dân chủ tiến bộ thậm chí còn công khai gọi chiến đấu cơ Trung Quốc là máy bay thù địch. Hoàn Cầu nhấn mạnh, chính quyền bà Thái Anh Văn liên tục thổi phồng sự ưu việt của các nền dân chủ để củng cố chính quyền tự trị. Chiến lược của họ là thông đồng, cấu kết với Mỹ và Nhật Bản một cách rơ ráo, khiến cho tình hình xuyên eo biển đã đi tới bờ vực đối đầu, tạo ra không khí căng thẳng khẩn cấp, báo hiệu mùi lửa giao tranh có thể bùng nổ bất cứ lúc nào. Trong phần cuối bài viết, Hoàn Cầu kết luận nếu Mỹ và chính quyền Dân chủ tiến bộ không đảo ngược được tình huống hiện nay, quân đội Trung Quốc đại lục sẽ thẳng tay trừng phạt thế lực đòi độc lập cho Đài Loan. Thời gian sẽ chứng minh những lời nói của Bắc Kinh không phải đe dọa suông. Trong khi đó, ở bên kia eo biển, Đài Loan phẫn uất trước sự ức hiếp tăng cường của người hàng xóm phương Bắc và cũng chuẩn bị cho một cuộc chiến tiềm tàng. Ông Ngô Chiêu Tiếp, lãnh đạo cơ quan ngoại giao của Đài Loan nói rằng nếu Trung Quốc muốn tấn công thì hãy chuẩn bị nhận lấy hậu quả thảm khốc. Trước việc gần 150 chiến đấu cơ Trung Quốc vây hãm Đài Loan chỉ trong 4 ngày ngắn ngủi, hòn đảo Tự Trị đang chuẩn bị cho sự phản kháng tiềm tàng bằng những đòn tấn công tên lửa. Ngoài ra, Đài Loan kêu gọi Úc tăng cường chia sẻ thông tin tình báo và hợp tác an ninh. Theo ông Ngô Chiêu Tiếp chia sẻ trong chương trình Trung Quốc tối nay của đài ABC nước Úc. Sự phòng vệ của Đài Loan nằm trong lòng bàn tay chúng tôi và chúng tôi tuyệt đối cam kết điều đó, ông Ngô tuyên bố trong chương trình phát sóng hôm 4 tháng 10. Tôi chắc chắn rằng nếu Trung Quốc muốn phát động tấn công Đài Loan, họ cũng sẽ phải nhận lấy hậu quả kinh hoàng, thảm hại. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm ngày 3 tháng 10 cho biết vô cùng lo ngại về những hành động khiêu khích quân sự của Trung Quốc gần Đài Loan. Washington kêu gọi Bắc Kinh giảm áp lực về quân sự, ngoại giao và kinh tế với Đài Loan và hãy dừng lại việc bắt nạt. Tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida hôm nay ngày 5 tháng 10 cho biết ông vừa nhận được thông điệp mạnh mẽ từ Tổng thống Mỹ Joe Biden rằng hai nước cam kết bảo vệ quần đảo tranh chấp Senkaku trên biển Hoa Đông. Cuộc điện đàm giữa Tokyo và Washington diễn ra sáng nay kéo dài khoảng 20 phút và đôi bên tái khẳng định sự hợp tác mạnh mẽ để bảo vệ, duy trì khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Phát biểu trước báo giới, Thủ tướng Kishida cho biết, chúng tôi sẽ làm việc cùng nhau để vun đắp cho Liên minh Nhật Bản-Hoa Kỳ, đảm bảo an ninh khu vực. Chúng tôi cũng sẽ theo dõi sát sao các vấn đề liên quan đến Trung Quốc và Triều Tiên. Đặc biệt, Tổng thống Biden đã khẳng định cam kết mạnh mẽ bảo vệ Nhật Bản, bao gồm thực hiện điều 5 theo Hiệp ước An ninh Mỹ-Nhật. Nikkei Asia cho rằng Nhật Bản ngày càng lo lắng về sự bành trướng của Trung Quốc trên biển Hoa Đông, bao gồm các hành vi quấy rối xung quanh quần đảo Senkaku mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư. Tân Thủ tướng đã giữ lại một số vị trí trong chính quyền cũ, bao gồm Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi, em trai của cựu Thủ tướng Abe và Ngoại trưởng Toshimitsu Motegi. Điều đó cho thấy ý định của ông Kishida về tiếp nối con đường của ông Abe là tăng cường hợp tác an ninh với Washington, trong khi vẫn duy trì quan hệ thương mại với Bắc Kinh. Dù vậy, ông Kishida mới đây đã tỏ ra ngờ vực về lá đơn xin gia nhập Hiệp định CPTPP của Trung Quốc, cho rằng đất nước tỷ dân khó đáp ứng tiêu chuẩn cao về thương mại tự do. Mặt khác, Tân Thủ tướng cũng được cho là sẽ thúc đẩy hợp tác với các thành viên Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc nhằm đè nén sự trỗi dậy của Bắc Kinh. Đặc biệt khi nhắc đến an ninh Nhật Bản, Thủ tướng Kishida hôm 4 tháng 10 nhấn mạnh cần phải nâng cấp hệ thống phòng thủ tên lửa. Ông cho rằng để bảo vệ lãnh thổ, vùng biển, vùng trời của Nhật Bản cũng như tất cả sinh mạng và tài sản của nhân dân chúng ta, tôi quyết tâm sẽ tăng cường sức mạnh phòng vệ của Nhật Bản, bao gồm năng lực của hệ thống phòng thủ tên lửa và năng lực giữ gìn hòa bình của Hải quân.
Tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc có thể đã mua một số lượng lớn đột biến bộ xét nghiệm PCR vào vài tháng trước khi dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát. Thông tin do công ty an ninh mạng Internet 2.0 của Úc mới đây cho biết. Cụ thể, khoảng 67,4 triệu nhân dân tệ, tương đương với 10,5 triệu đô la Mỹ theo tỷ giá hiện nay, đã được dùng để mua bộ xét nghiệm PCR ở Hồ Bắc năm 2019, cao gấp đôi năm 2018. Việc thâu mua bắt đầu từ tháng 5. Công ty của Úc đã thu thập và phân tích số liệu từ một website chuyên theo dõi đơn hàng từ Trung Quốc. Nhóm phân tích bao gồm các cựu quan chức tình báo của Mỹ, Anh, Úc và nhiều nước khác. Báo cáo mới đây càng khoét sâu nỗi nghi ngờ đối với giới chức Trung Quốc về nguồn gốc Covid-19, một chủ đề gây căng thẳng chất chồng giữa Bắc Kinh và Washington. Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã phản đối những phát hiện đưa ra trong báo cáo. Dụng cụ PCR có nhiều chức năng hơn là chỉ xét nghiệm Covid-19. Tuy nhiên, vì sao Trung Quốc lại nhập hàng số lượng tăng đột biến và vì sao lại phân bổ ào ạt cho tỉnh Hồ Bắc? Tất cả những câu hỏi này đều dấy lên nghi ngờ. Đáng chú ý, đơn đặt hàng PCR tăng gấp đôi ở các trường đại học, tăng gấp 5 ở Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Trung Quốc, tăng gấp 10 lần ở phòng thí nghiệm động vật, trong khi đơn hàng mua cho các bệnh viện là giảm 10%. Số liệu hàng tháng cũng cho thấy việc mua PCR tăng vọt trong tháng 5, đặc biệt là từ CDC và quân đội Trung Quốc POA. Báo cáo của công ty Úc cho biết đơn hàng mua PCR tăng cao vào tháng 5 thể hiện rằng một đợt lây nhiễm sớm có lẽ đã bùng phát vào lúc đó. Báo cáo của Úc nói thêm, các trường đại học, bệnh viện, địa phương và cơ quan y tế có vai trò trực tiếp trong phản ứng với mầm bệnh mới. Vì vậy, đơn hàng mua PCR tăng cao trong các đối tượng này có mối liên hệ với sự bùng phát COVID-19 ở Hồ Bắc năm 2019. Chúng tôi tin là đại dịch đã nhen nhóm ở Trung Quốc từ lâu, trước khi họ báo cáo lên Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Akira Igata, giáo sư thỉnh giảng tại trường kinh doanh Tama ở Tokyo cho rằng, chúng ta chưa thể nói chính xác điều gì, thế nhưng tập hợp các luồng thông tin, chúng ta nhận thức rằng ổ dịch ở Vũ Hán đã bùng lên từ vài tháng đến nửa năm trước khi nó vượt tầm kiểm soát vào tháng 12 năm ngoái. Báo cáo mới của Internet 2.0 đã cung cấp thêm cơ hội cho các quốc gia cùng gây áp lực buộc Trung Quốc giao thêm thông tin. Các hình ảnh vệ tinh từ bãi giữ xe của các bệnh viện Vũ Hán cho thấy hoạt động của bệnh viện tăng lên đột ngột từ tháng 8 năm 2019, theo một nghiên cứu của Đại học Harvard, Mỹ cho biết. Cựu thư ký báo chí Nhà Trắng Tiffany Grisham nghĩ rằng Tổng thống Mỹ thứ 45 Donald Trump sẽ tranh cử một lần nữa vào năm 2024. Bà Grisham nói thêm, ông Trump sẽ đe dọa nghiêm trọng đến nền dân chủ Mỹ nếu thắng cử. Ông ấy rõ ràng đang dẫn trước trên đường đua đảng Cộng Hòa, bà Grisham nêu ý kiến trong chương trình Chào buổi sáng của đài ABC vào hôm 4 tháng 10. Mọi người đều tỏ rõ sự trung thành với ông Trump và ông ấy sẽ bắt đầu chuỗi ngày phục thù với những ai đã dám bỏ phiếu luận tội mình. Và tôi chỉ muốn nói, cảnh báo mọi người, nếu ông Trump giành lại vị trí chủ nhân Nhà Trắng, ông ấy sẽ trả đũa thẳng tay cũng như ban hành một số chính sách nghiệt ngã. Song song với bài phát biểu của cựu thư ký báo chí, tờ Washington Post hé lộ ông Trump đã muốn tuyên bố tái tranh cử vào tháng 8, nhưng được khuyên nên hoãn lại ít lâu. Hôm nay ở Mỹ, bà Grisham sẽ xuất bản quyển sách với tựa Giờ tôi sẽ trả lời câu hỏi, trong đó kể chi tiết những câu chuyện thâm cung bí sử của Nhà Trắng dưới thời ông Trump. Được biết, bà Grisham từng là người hỗ trợ đắc lực cho cựu đệ nhất phu nhân Melania Trump. Nhưng mới đây, ngày 4 tháng 10, bà Trump lên tiếng bày tỏ sự thất vọng với người mình đã trao gửi niềm tin. Cụ thể, cựu đệ nhất phu nhân Hoa Kỳ khẳng định Grisham đang tuyệt vọng khôi phục danh tiếng bị hoen ố của mình bằng cách thao túng và bóp méo sự thật. Bà Trump gọi thư ký báo chí là một cá nhân dối trá và phiền toái, không xứng đáng với sự tin tưởng của bất kỳ ai. Được biết, bà Grisham là thư ký báo chí thứ 3 trong số 4 người giữ vị trí này dưới nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump. Sau đó, bà từ chức chánh văn phòng đệ nhất phu nhân để phản đối vụ tấn công vào Điện Capitol ngày 6 tháng 1. Taliban vừa tuyên bố đã xóa sổ một hang ổ của IS ở thủ đô Afghanistan vài giờ sau khi cuộc tấn công nhằm vào một nhà thờ Hồi giáo khiến 5 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương hôm 3 tháng 10. Mujahid, phát ngôn viên Taliban cho biết, một đơn vị đặc biệt của Taliban đã thực hiện chiến dịch tấn công ISK ở quận 17 của Kabul, phía bắc thành phố vào cuối ngày Chủ nhật. Theo Reuters, hiện không có thông tin cho thấy chiến dịch trên có liên hệ với vụ nổ ở nhà thờ, vốn được xem là cuộc tấn công tàn khốc nhất ở thủ đô Afghanistan kể từ khi Mỹ rút quân vào cuối tháng 8. Taliban và ISK, nhánh hoạt động của IS tại tỉnh Khorasan, Afghanistan, đều là các nhóm tay súng Hồi giáo dòng Sunni. Tuy nhiên, họ khác nhau về quan điểm tôn giáo và chiến lược, dẫn đến các cuộc giao tranh không hồi kết giữa hai bên. Căng thẳng tiếp tục gia tăng ở khu vực Trung Đông sau khi chính phủ Israel cáo buộc Iran âm mưu tấn công nhằm vào các doanh nhân của quốc gia Do Thái ở Cộng hòa Síp.
Iran ngay lập tức bác bỏ, cho rằng những lời buộc tội này là vô căn cứ. Phát biểu với truyền thông hôm 4 tháng 10, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết, Iran đang tiếp tục các nỗ lực gây tổn hại đến nhà nước và công dân Israel, kẻ âm mưu tấn công bất thành mới đây ở Cộng hòa Síp. Đề cập thông tin trên, người phát ngôn của Thủ tướng Israel Mata Sidi còn nhấn mạnh đây là hành động khủng bố do Iran dàn dựng nhằm vào các doanh nhân Israel sống ở Cộng hòa Síp. Trước cáo buộc trên, Đại sứ quán Iran tại Cộng hòa Síp nêu rõ trong phản hồi của email rằng chính quyền Israel luôn đưa ra cáo buộc vô căn cứ đối với Cộng hòa Hồi giáo Iran. Được biết, hồi tuần trước, truyền thông Cộng hòa Síp đưa tin một công dân Azerbaijan đã bị bắt ở thủ đô sau khi cảnh sát tìm thấy một khẩu súng lục giảm thanh trong xe của anh ta. Theo đó, đối tượng này bị tình nghi là một sát thủ nhắm vào những người Israel kinh doanh ở Cộng hòa Síp. Chuyển sang các thông tin khác, mưa lớn như trút nước đã gây nên hàng loạt vụ sạt lở, phá hủy nhà cửa, chia cắt nhiều tuyến đường ở khắp các khu vực thuộc tỉnh Cam Túc, miền Tây Bắc Trung Quốc vào hôm 3 tháng 10. Tại một làng của huyện Linh Tài, lở đất vào đêm Chủ nhật đã ảnh hưởng đến 172 gia đình, gồm 470 nhân khẩu, 7 ngôi nhà sụp đổ. Giới chức địa phương đã nhanh chóng sơ tán người dân, may mắn chưa ghi nhận thương vong. Trong khi đó, ở thành phố Khánh Dương, một tuyến đường núi cũng bị cắt xẻ do lở đất vào trưa Chủ nhật. Đất đá đè trúng một chiếc xe với 4 hành khách khác. May mắn thay, đội cứu hộ đã có mặt kịp thời để giải cứu nạn nhân và dọn dẹp đường xá chỉ trong vòng 1 giờ. Ngoài ra, 3 phương tiện khác mắc kẹt trong dòng nước ở trung tâm thành phố Khánh Dương do mưa lớn. Trong khi đó, bão Sahin đổ bộ vào Oman vào hôm Chủ nhật với sức gió lên tới 150 km/h đã khiến ít nhất 13 người chết, nhiều người khác mất tích. Giới chức cho biết đã tìm thấy thi thể một người đàn ông sau khi ô tô của nạn nhân bị dòng lũ cuốn trôi. Trước đó, một đứa trẻ qua đời do đuối nước và 2 khách du lịch nước ngoài người châu Á cũng thiệt mạng do lở đất. Iran cũng bị ảnh hưởng bởi cơn bão. Đài truyền hình nhà nước cho biết đã tìm thấy một thi thể trong nhóm 6 cư dân mất tích ngoài khơi thị trấn ven biển, gần biên giới Pakistan. Giới chức lo ngại cả 6 người dân đều đã thiệt mạng. Tại 2 tỉnh Sistan và Baluchistan của Iran, có 122 người nhập viện vào hôm Chủ nhật do các tai nạn trong mưa lũ. Hiện cơn bão đã suy yếu khi tiến sâu vào đất liền Oman và đang hướng về nước hàng xóm UAE. Quốc gia này đã khuyến cáo người dân chủ động phòng tránh bão lũ. Bang California của Mỹ hôm 4 tháng 10 đã triển khai các rào chắn nổi để giảm bớt thiệt hại trong vụ tràn dầu khổng lồ ở ngoài khơi bờ biển Newport Beach. Do tràn dầu, hàng loạt bãi biển phía nam của tiểu bang đã đóng cửa, cá và chim chết hàng loạt bị sóng đánh dạt vào bờ biển. Trong khi đó, giới chức đang điều tra liệu có phải một con tàu khi neo đậu đã làm vỡ đường ống, gây nên rò rỉ dầu hay không. Đội xử lý tràn dầu đang chạy đua với thời gian khi một cơn bão sắp ập tới. Hiện tổn thất ghi nhận tới 3.000 thùng dầu, tương đương 126.000 gallon dầu tràn ra Thái Bình Dương. Vài ngày trước, giới chức báo cáo một đường ống của công ty năng lượng Amplify đã bị vỡ. Hiện tuyến đường ống đã dừng hoạt động, số dầu còn lại đã được rút sạch, giá cổ phiếu công ty cũng giảm mạnh 44% vào hôm thứ Hai. Ban tổ chức Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh 2022 cho biết mọi người nước ngoài đến tham dự đều phải tiêm đủ vaccine phòng Covid-19. Cụ thể, Huang Chun, Phó Giám đốc Văn phòng Kiểm soát và Phòng ngừa Covid-19 của Olympic Bắc Kinh cho biết hơn 2.000 người nước ngoài sẽ đến thủ đô Trung Quốc tham gia sự kiện thể thao đẳng cấp quốc tế, gây ra áp lực lớn về kiểm soát dịch bệnh. Các sự kiện chuẩn bị cho Olympic mùa đông, bao gồm tập luyện trước khi thi đấu chính thức, sẽ bắt đầu ngay từ hôm nay ngày 5 tháng 10 và kéo dài đến hết ngày 31 tháng 12. Các hoạt động này diễn ra ở trung tâm thủ đô Bắc Kinh, ngoại thành Diên Khánh và thành phố Trường Gia Khẩu, tỉnh Hà Bắc. Thế vận hội sẽ chính thức khai mạc ngày 4 tháng 2 năm sau, đánh dấu Bắc Kinh là nơi đầu tiên trên thế giới từng đăng cai cả Thế vận hội mùa hè và mùa đông. Cảnh quay từ trên cao do Hội đồng điều tra khoa học CSIC của Tây Ban Nha vừa công bố cho thấy dung nham nóng đỏ từ núi lửa ở Alabama đã chảy tràn từ sườn núi xuống biển, bao phủ một diện tích lớn trên bề mặt hòn đảo trước khi dung nham nguội lại khi gặp đại dương, lắng động và bồi tụ thành một dải đất mới. Đài truyền hình TVA Tây Ban Nha hôm 4 tháng 10 cho biết diện tích đảo Alabama đã tăng thêm 30 hectare ở bờ biển phía Tây. Hơn 1.000 công trình đã bị tàn phá kể từ khi núi lửa thức giấc hôm 19 tháng 9 và 6.000 người phải sơ tán. Đến đầu tuần này, dung nham núi lửa trở nên dày đặc hơn sau khi một đỉnh chóp ở phía Bắc sụp đổ do nhiều vụ nổ. Mặc dù hoạt động địa chất của núi lửa đã tăng mạnh, dung nham vẫn chạy theo quỹ đạo trước đó và không mở rộng diện tích gây thiệt hại, theo lãnh đạo quần đảo Canary cho biết. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.